Okay, we're going to listen to a couple of lines from a few Vietnamese pop songs. In the lyrics, there are 3 words I want you to listen out for. Here are the 3 words. Im lặng, im lặng. Mệt mỏi, mệt mỏi. Chọn lựa, chọn lựa. So listen for those words and see if you notice anything interesting about them. I'll play the music 2 times. Okay, go. Người đừng lặng im đến thế, vì lặng im sẽ giết chết con tim. Người đừng lặng im đến thế, vì lặng im sẽ giết chết con tim. Đến một ngày bước chân mỏi mệt, bỗng nhìn lại không còn ai đứng bên ta. Đến một ngày bước chân mỏi mệt, bỗng nhìn lại không còn ai đứng bên ta. Nên nếu em không thể đưa ra lựa chọn thì xin em hãy sớm đẩy anh đi xa. Nên nếu em không thể đưa ra lựa chọn thì xin em hãy sớm đẩy anh đi xa. So, what's your answer? Yes, the words are all reversed. Im lặng becomes lặng im. Mệt mỏi becomes mỏi mệt. Chọn lựa becomes lựa chọn. So the quirky feature of Vietnamese that I want to introduce to you today is the flexibility of the order within words. We have a bunch of compound words that we can change the order around, and the meaning is usually unchanged. This phenomenon comes in particularly useful when writing songs and poems because it gives the writers more options when it comes to rhymes. It's not just rhymes though, it's also tones. In Vietnamese songs, words with low tones should be sung at a low pitch and vice versa. Violating that rule is often considered a sign of bad songwriting. Words whose tone doesn't match the pitch can make it very difficult to understand the lyrics. Okay, here are more examples from more Vietnamese pop songs. These songs are all very popular. Sẽ là dối lòng khi anh chẳng ngại âu lo anh sẽ mất em trong lúc yêu thương nhất. Sẽ là dối lòng khi anh chẳng ngại âu lo anh sẽ mất em trong lúc yêu thương nhất. Nguyện được mãi mãi yêu trong đời chờ, vì tình đã lỡ em cứ hững hờ. Xin nguyện được mãi mãi yêu trong đời chờ, vì tình đã lỡ em cứ hững hờ. Tình lỡ nếu cách xa thì mãi mãi nhớ nhau bao câu hát chỉ yêu một người. Tình lỡ nếu cách xa thì mãi mãi nhớ nhau bao câu hát chỉ yêu một người. Sau tất cả lòng chẳng hề đổi thay, từng ngày xa lìa khiến con tim bồi hồi. Sau tất cả lòng chẳng hề đổi thay, từng ngày xa lìa khiến con tim bồi hồi.
Mà vì sao đôi khi em thấy yêu thương thật quá mong manh? Mà vì sao đôi khi em thấy yêu thương thật quá mong manh? Okay, that's enough examples for words that you can change the order within them around without changing their meaning so much. In Vietnamese, we also have a bunch of compound words that are reversible with related but distinct meanings. For example, làm việc is to work, but việc làm is a job. Phạm tội is to commit a crime, and tội phạm means a criminal. But we can talk about those words in another video. Now it's time for some vocabulary review. Im lặng, lặng im. Mệt mỏi, mỏi mệt. Chọn lựa, lựa chọn. Lo âu, âu lo. Chờ đợi, đợi chờ. Xa cách, cách xa. Thay đổi, đổi thay. Suy nghĩ, nghĩ suy. Tha thứ, thứ tha. Thương yêu, yêu thương.